Trading là một ván cờ tâm lý. Khi nhà cái đặt bẫy, bạn phải tỉnh thức để không tự giết mình. Trading, ván cờ sinh tử trong một trò chơi không công bằng. Ngày bạn bước chân vào trading, có thể bạn từng mang theo một giấc mơ rực rỡ, tự do tài chính, sống một cuộc đời không bị ràng buộc và chiến thắng thị trường bằng trí tuệ và bản lĩnh. Nhưng rồi, hiện thực tàn khốc của thị trường sớm đánh thức bạn khỏi cơn mơ ấy. Bạn nhận ra đây không phải là một trò chơi công bằng. Đây là một đấu trường tâm lý khốc liệt, nơi nhà cái luôn ngồi ở vị trí cao nhất, âm thầm quan sát, phân tích tâm lý số đông và đặt ra những chiếc bẫy vô hình khiến hàng ngàn trader ngã gục, không phải vì dốt mà vì thiếu tỉnh táo và hiểu biết đúng đắn. 7 chiếc bẫy kinh điển dưới đây không nhằm gieo rắc nỗi sợ, mà là hồi chuông cảnh tỉnh để bạn có thể sống sót, trưởng thành và thức tỉnh trên hành trình trading. 1. Mồi nhử, chiến thắng đầu đời như một giấc mơ. Trong những ngày đầu, thị trường có vẻ dịu dàng và dễ chịu. Những lệnh đầu tiên mang lại chiến thắng ngọt ngào, những chuỗi thắng liên tiếp khiến bạn ngỡ rằng mình sinh ra để dành cho trading. Nhưng đó chính là lúc bạn bắt đầu rơi vào chiếc bẫy ngọt ngào của ảo tưởng. Nhà cái không cần làm gì nhiều, chỉ cần cho bạn thắng sớm để bạn tự thả lỏng cảnh giác, tăng lót, nạp thêm tiền. Rồi bất ngờ, mọi thứ sụp đổ như cơn bão ập đến trong đêm. Bạn không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Bài học: trong trading, nếu mọi thứ diễn ra quá suôn sẻ, hãy cảnh giác. Đôi khi chiến thắng chính là phần mở đầu cho một cái bẫy dài hạn. 2. Dựng bẫy thanh khoản, khi đám đông trở thành con mồi. Thị trường tiến sát vùng kháng cự, bạn hồi hộp, lệnh chờ đã sẵn sàng. Và rồi, boom, breakout mạnh mẽ, bạn vội vàng vào lệnh. Nhưng chỉ vài phút sau, giá quay đầu, càn quét toàn bộ stop loss. Bạn bị lùa mà chẳng hiểu điều gì vừa xảy ra. Nhà cái không nhìn biểu đồ như bạn. Họ nhìn thấy dòng tiền, các vùng dồn lệnh, nơi đặt stop loss của hàng vạn trader nhỏ lẻ. Và họ kéo giá đến đúng điểm số đông đang tập trung, rồi hạ thủ không thương tiếc. Bài học: khi đám đông cùng nhìn về một hướng, đó chính là lúc bạn nên quay đầu. Đừng bao giờ là kẻ cuối cùng nhảy vào đám đông. 3. FOMO, cơn nghiện cảm xúc giết chết trader. FOMO, nỗi sợ bỏ lỡ, là một loại thuốc gây nghiện vô hình. Khi thị trường biến động mạnh, tim bạn đập nhanh hơn, adrenaline trào dâng và bạn không thể cưỡng lại cảm giác phải vào lệnh ngay. Nhưng trader thực thụ không hành động theo cảm xúc, họ hành động theo kỷ luật và logic. Bài học: thị trường không bao giờ là lần cuối, cơ hội không bao giờ cạn. Nhưng nếu bạn không kiểm soát được lòng tham, chính bạn mới là người tự giết mình. 4. Fake breakout, khi hy vọng trở thành lưỡi dao. Một cú phá đỉnh rõ ràng, tin tốt hậu thuẫn, khối lượng tăng vọt. Bạn phấn khích vào lệnh mua ngay lập tức, nhưng chỉ vài phút sau, giá quay đầu đâm thẳng vào stop loss. Cú ngã ấy không chỉ là mất tiền, mà là một đòn giáng vào niềm tin và lòng tự trọng. Nhà cái biết bạn sẽ làm gì và họ tạo ra một kịch bản hoàn hảo để đưa bạn vào bẫy. Bài học: một cú breakout thực sự cần nhiều yếu tố xác nhận. Nếu bạn hành động theo cảm xúc, bạn không phải là trader, bạn chỉ là người đánh cược. 5. Spread, slippage, những đòn kỹ thuật lạnh lùng. Bạn đã tính toán kỹ càng, stop loss chuẩn chỉnh, quản lý vốn hợp lý. Nhưng khi tin tức ra, spread giãn ra bất ngờ, hoặc lệnh bạn bị trượt giá, khiến bạn lỗ nhiều hơn dự kiến. Đây không phải lỗi do bạn, nhưng đó là bản chất của một cuộc chơi nơi quyền kiểm soát không nằm trong tay bạn. Bài học: đừng bao giờ all in, luôn giữ kịch bản dự phòng. Và quan trọng hơn, hãy hiểu rằng sàn giao dịch là một phần trong hệ thống nhà cái. 6. Bẫy hy vọng, khi trader không dám chấp nhận thua. Bạn đặt take profit rất gần, giá suýt chạm rồi quay đầu. Bạn nghĩ chắc nó quay lại thôi. Nhưng không, nó lao thẳng vào stop loss. Bạn gầm, rồi bạn tuyệt vọng. Hy vọng là một điều tốt trong cuộc sống. Nhưng trong trading, hy vọng sai thời điểm là liều thuốc độc chết người. Bài học: hệ thống đã có thì hãy tin nó. Đừng bao giờ trao vận mệnh tài khoản cho cảm xúc nhất thời. 7. Đòn tâm lý ẩn mình trong sóng gió. Trước giờ mở cửa London, một cú rút nến cực mạnh. Trước tin NFP, một cú whipsaw khiến mọi phân tích trở nên vô nghĩa. Bạn đã không sai khi phân tích, nhưng bạn sai khi chọn thời điểm tham gia. Nhà cái giỏi nhất là kiểm tra sự kiên định của bạn đúng vào lúc bạn yếu đuối nhất. Bài học: không giao dịch cũng là một lệnh, không hành động cũng là một chiến lược. Biết đứng ngoài đúng lúc là nghệ thuật sinh tồn. Lời kết: thị trường không giết bạn,
chính bạn tự giết mình khi không hiểu luật chơi. Trading không phải là cuộc chiến với thị trường, mà là cuộc chiến với chính bạn, với lòng tham, nỗi sợ, sự nóng vội và kỳ vọng mù quáng. Nhà cái không cần giăng bẫy quá phức tạp. Họ chỉ cần đợi bạn tự bước vào bẫy bằng sự chủ quan, thiếu hiểu biết và cảm xúc, thiếu kiểm soát. Muốn sống sót và chiến thắng, bạn phải trở thành một trader tỉnh thức, biết khi nào nên hành động, khi nào nên đứng ngoài, biết đọc vị bẫy và né bẫy, biết chấp nhận sai lầm và sửa sai kịp lúc, biết giữ vững tâm thế giữa bão tố. Trading không dành cho số đông, mà dành cho những ai biết chiến thắng chính mình trước tiên.